Tháng 9 này, có loại rau chỉ cần gieo một luống nhỏ, vài tuần sau đã bắt đầu tỉa được. Nhưng cũng có loại, nếu đợi tới khi trời lạnh hẳn mới mua hạt, thì mình đã chậm mất cả một giai đoạn ươm cây. Cô bà đã chọn ra 9 loại đáng trồng nhất, sắp từ số 9 xuống số 1. 2 vị trí cuối được giữ lại vì chúng không cho kết quả nhanh nhất. Nhưng nếu bắt đầu đúng trong tháng 9, một loại sẽ âm thầm cuộn thành từng bắp chắc, còn lại số 1 có thể cho những chùm quả kéo dài qua nhiều tháng. Điều bất ngờ là loại số 1 không được gieo thẳng ra vườn và cũng không phải rau ưa lạnh như nhiều bác vẫn nghĩ. Trước khi bật mí, ta bắt đầu với loại dễ cho người mới thấy thành quả nhất. Danh sách này lấy điều kiện Việt Nam làm mốc, nhưng tháng 9 của 3 miền không giống nhau. Miền Bắc đang bước vào vụ thu đông, miền Trung nhiều nơi phải chuẩn bị cho mưa lớn, miền Nam vẫn nóng ẩm và thường có mưa. Vì vậy, ở mỗi loại, cô ba sẽ nói rõ nơi nào có thể gieo ngay, nơi nào cần mái che và nơi nào nên chờ. Các bác nhớ nhìn thêm dự báo 7 ngày cùng thời vụ ghi trên gói giống. Đừng chỉ nhìn con số trên lịch. Loại thứ 9, cải ngọt. Cải ngọt đứng ở vị trí số 9 không phải vì kém giá trị, mà vì đây là loại khá quen và cho kết quả nhanh. Tại miền Bắc, khi những đêm tháng 9 bắt đầu dịu, cải ngọt có thể gieo thành nhiều lứa nhỏ. Hạt bé nên chỉ phủ một lớp đất mỏng, dùng bình tưới có tia nhẹ hoặc phun sương để hạt không trôi dồn vào một chỗ. Đầu tháng 9, đôi khi vẫn còn nắng nóng và mưa bất chợt. Nếu mặt luống bị mưa đập chặt, hạt vừa nứt sẽ khó đội lên. Cô ba làm luống cao, san mặt thật bằng, rồi dùng lưới hoặc mái trong giảm lực mưa. Khi cây mọc dày, phải tỉa sớm, giữ lại tất cả, vì tiết cây sẽ làm cả luống chen nhau, thân cao, lá nhỏ và sâu bệnh dễ ẩn bên trong. Miền Trung có thể gieo cải trong khay đặt dưới mái, chờ qua đợt mưa lớn mới đưa ra luống. Miền Nam vẫn trồng được nếu chọn giống chịu nhiệt, có nắng sáng và đất thoát nước nhanh. Gieo từng ít một, cách nhau khoảng 1 đến 2 tuần, nhà mình sẽ có rau non nối lứa thay vì cùng lúc cả luống già. Cải ngọt thích hợp cho người muốn thu nhanh, nhưng nếu các bác có một chiếc chậu nông, muốn trồng loại rau mềm hơn, đẹp cả màu xanh lẫn đỏ, loại thứ 8 đáng để dành riêng một góc. Cái khó của nó không nằm ở hạt, mà ở việc chọn sai nhiệt độ. Loại thứ 8, xà lách. Xà lách thích thời tiết mát, đất ẩm vừa và ánh sáng tốt, nhưng không quá gắt. Ở miền Bắc, tháng 9 có thể bắt đầu gieo các giống xà lách lá, nhất là khi nhiệt độ ban đêm đã giảm. Vùng cao mát có thể thuận lợi sớm hơn đồng bằng. Hạt xà lách nhỏ, không nên chôn sâu. Cô ba làm ẩm giá thể trước, rải hạt thưa rồi phủ rất nhẹ. Nếu trời vẫn nóng, đặt khay ở chỗ có nắng sáng và thoáng. Đừng để khay dưới một lớp ni lông kín giữa nơi nắng chiếu, vì nhiệt tích lại bên trong có thể làm hạt nảy kém hoặc cây con vừa lên đã yếu. Khi cây có vài lá thật, tách ra với khoảng cách phù hợp loại xà lách mình trồng. Xà lách lá có thể đứng gần hơn loại cuộn bắp. Cây chen quá sát sẽ vương cuốn và giữ ẩm trong tán. Đến lúc thu, các bác có thể kỉa lá ngoài, giữ nguyên chồi giữa để cây tiếp tục ra lá, nếu đó là giống xà lách lá. Miền Trung và miền Nam, vùng thấp, không nên xem tháng 9 là mùa xà lách chung cho mọi nơi. Nếu thời tiết còn oi, mưa nhiều và sân thiếu gió, cây dễ vương ngồng hoặc thối gốc. Có mái giảm mưa, giống chịu nhiệt và vị trí nhận nắng sáng thì có thể thử một khay nhỏ. Nếu không, chuyển sang loại tiếp theo sẽ thực tế hơn. Nó chịu nền nhiệt ấm tốt hơn, leo thành giàn và cho những quả dài hái liên tục. Loại thứ 7, đậu đũa. Đậu đũa hợp với vụ thu đông, hạt lớn, nảy nhanh và có thể gieo thẳng. Ở nhiều nơi, tháng 8 và tháng 9 là khuôn gieo phù hợp, nhưng hạt đậu hút nước mạnh, đất bí hoặc mưa kéo dài lại khiến hạt thối rất nhanh. Cô ba chỉ gieo khi đất đủ ẩm, nhưng bóp không nhão. Mỗi hốc đặt lượng hạt theo hướng dẫn của giống
và không tưới dồn thêm nếu trời sắp mưa. Giàn nên được dựng trước hoặc ngay khi cây còn nhỏ. Đợi dây đã bò rối dưới đất mới cắm cọc, rất dễ làm đứt rễ. Cho cây leo lên, ánh sáng và gió đi qua tán tốt hơn. Việc thu quả cũng thuận tay. Khi cây ra hoa và mang quả, giữ ẩm đều ở vùng rễ. Lúc khô kiệt, lúc ngập sũng đều làm hoa dễ rụng. Miền Bắc nên ưu tiên gieo sớm trong tháng và chọn giống nắng ngày để cây còn đủ thời gian trước khi lạnh. Miền Nam vẫn có thể trồng trong nền nhiệt ấm, nhưng phải làm luống hoặc chậu thoát nước, không gieo quá dày giữa mùa mưa. Miền Trung nên chờ đất ráo sau mưa rồi mới đặt hạt. Đậu đũa cần một chiếc giàn tương đối cao và thời gian thu kéo dài. Loại thứ 6 cũng leo giàn, nhưng cửa sổ gieo trong tháng 9 ở miền Bắc hẹp hơn. Bỏ qua nửa đầu tháng, nhiều nơi sẽ không còn điều kiện đẹp như lúc đầu vụ. Loại thứ 6, dưa leo. Tại một số vùng phía Bắc và Bắc Trung Bộ, dưa leo vụ đông thường được bố trí từ đầu đến giữa tháng 9. Đây là cây lớn nhanh và sớm cho quả, nhưng chính vì vụ ngắn nên chậm thời điểm vài tuần, có thể làm giai đoạn ra hoa gặp lạnh. Các bác chọn giống được khuyến táo cho vụ thu đông tại địa phương, không lấy giống dài ngày của vụ hè để gieo thay. Nếu đất đang ướt sau mưa, ươm mỗi hạt trong một cốc nhỏ có lỗ thoát sẽ chủ động hơn. Khi cây vừa có vài lá thật, bầu còn nguyên và rễ chưa cuộn thì đem trồng. Giữ trong cốc quá lâu, cây bí rễ, ra vườn thường đứng lại. Dưa leo cần nắng, giàn thông thoáng và nước tương đối đều, đặc biệt từ lúc ra hoa. Không bón thật nhiều đạm để lấy dây dài. Tán quá rậm sẽ che hoa, giữ ẩm và làm bệnh lá khó kiểm soát. Thu quả đều tay cũng giúp cây tiếp tục ra hoa mới. Ở miền Nam, cây vẫn hợp nhiệt, nhưng tháng 9 thường nhiều mưa, nên bệnh lá và úng gốc mới là rào cản lớn. Miền Trung không nên gieo chỉ vì vừa có một ngày nắng. Hãy nhìn cả tuần phía sau, dựng giàn chắc và chuẩn bị rãnh trước khi xuống cây. Dưa leo cho quả ở trên giàn, nhưng nếu nhà không có chỗ dựng cọc, loại thứ 5 giấu toàn bộ phần thu hoạch dưới mặt đất. Thời gian sinh trưởng không quá dài và chính vụ của nó ở miền Bắc bắt đầu ngay trong tháng 9. Loại thứ 5, cải củ. Cải củ có vụ chính gieo trong tháng 8 và tháng 9 ở miền Bắc. Hạt được gieo thẳng tại nơi cây sẽ lớn, không nên ươm rồi nhổ sang như rau ăn lá, bởi làm động rễ chính, dễ khiến củ cong hoặc phân nhánh. Đất trồng phải tơi, thoát nước và không có nhiều đá, rác cứng hay những cục phân chuồng chưa hoai. Cô ba làm luống tao vừa phải, sạch hàng nông, gieo thưa rồi phủ nhẹ. Khi cây mọc, tỉa bỏ cây yếu để mỗi cây còn khoảng trống phát triển củ. Nếu để dày, phần lá nhìn vẫn xanh, nhưng củ phía dưới sẽ nhỏ và chen nhau. Cải củ cần ẩm đều, không phải đất lúc khô nứt, lúc ngập. Sau mưa phải kiểm tra rãnh ngay. Củ gần thu mà gặp thay đổi nước quá mạnh, có thể nứt hoặc giảm chất lượng. Cũng không nên trồng liên tiếp cải củ sau một luống toàn cây họ cải, nếu khu đó từng bị sâu bệnh nặng. Ở miền Trung hoặc miền Nam vùng thấp còn nóng mưa, cải củ không phải lúc nào cũng tròn đẹp như ở vụ mát miền Bắc. Nếu muốn thử, chọn giống chịu nhiệt, trồng trong chậu sâu và giảm mưa trực tiếp. Tuy nhiên, loại đứng ở số 4 còn đòi hỏi đất kỹ hơn cải củ. Chỉ một viên sỏi hoặc một lần nhổ cây sang chỗ khác cũng có thể làm phần thu hoạch biến thành những chiếc củ ngoằn ngoèo. Loại thứ 4, cà rốt. Tháng 9 và tháng 10 là chính vụ gieo cà rốt tại nhiều vùng miền Bắc. Đây là loại nhìn đơn giản nhưng rất thật thà với cách mình làm đất. Đất tơi sâu, nhẹ và thoát nước thì củ đi thẳng. Đất đóng cục, có sỏi hoặc phân hữu cơ chưa hoai thì rễ chính dễ tách nhánh, làm củ ngắn và méo. Cà rốt phải gieo thẳng. Cô bà không ươm trong khay rồi nhổ ra trồng. Hạt nhỏ và nảy không quá nhanh,
nên mặt lún cần được giữ ẩm nhẹ, không để đóng váng. Có thể phủ một lớp vật liệu mỏng để hạn chế bốc hơi, nhưng phải nhấc hoặc làm thưa khi cây bắt đầu lên để mầm nhận đủ sáng. Khi cây mọc dày, tỉa từng đợt, kéo thẳng cây bỏ lên, hạn chế làm xô rễ cây giữ lại. Khoảng cách cuối cùng phải theo giống và kích thước củ mong muốn. Bón phân quá sát gốc hoặc thúc nhiều đạm sẽ cho bộ lá đẹp, nhưng chưa chắc có củ tốt. Cà rốt hợp hơn với miền Bắc, vùng núi và cao nguyên mát. Ở miền Nam nóng ẩm hoặc miền Trung đang mưa lớn, người mới chỉ nên thử trong chậu sâu, giá thể thật thoáng và giống phù hợp. Nếu khu vườn không có tầng đất sâu, loại thứ ba sẽ dễ sắp trổ hơn. Phân tròn mình ăn nhìn giống một chiếc củ, nhưng thật ra nó phình lên trên mặt đất chứ không chui sâu như cà rốt. Loại thứ ba, su hào. Su hào là cây ưa mát. Phần tròn được gọi là củ, thực chất là đoạn thân phình lên ngay phía trên mặt đất. Hiểu được điều này, các bác sẽ tránh lỗi trồng cây quá sâu rồi lấp đất kín phần thân đang cần phình. Ở miền Bắc, tháng 9 có thể bắt đầu su hào vụ sớm hoặc chuẩn bị cây cho vụ chín, nhưng phải chọn đúng giống. Đầu tháng còn nóng thì cần giống chịu nhiệt. Dùng giống ưa lạnh trong thời tiết quá nóng, cây dễ vương lá mà phần thân phình kém. Gieo trong khay có mái giảm mưa, giúp mình giữ được cây con khỏe hơn gieo giữa luống đang sủng. Khi cây có bộ rễ ôm bầu và vài lá thật, chuyển ra luống vào chiều mát. Đặt cây ngang mặt đất cũ, ấn nhẹ quanh bầu rồi tưới định gốc. Không trồng quá dày, bởi su hào cần khoảng trống để lá nhận sáng và thân phình đều. Đất phải thoát nước. Họ cải trồng lâu trên cùng một vị trí, còn có nguy cơ tích lũy bệnh ở rễ, nên cần luân canh. Miền Trung chỉ nên xuống cây sau khi luống đã thoát nước tốt. Miền Nam, vùng thấp nóng, không phải nơi thuận lợi nhất cho su hào tháng 9. Vùng cao mát sẽ phù hợp hơn. Su hào gom dinh dưỡng vào một đoạn thân tròn. Loại thứ hai lại làm một việc gần như ngược lại. Nó xếp nhiều lớp lá quanh một chồi giữa, cuộn dần thành chiếc bắp chắc. Nhưng muốn có bắp đẹp vào chính vụ, phần cây con phải được chuẩn bị từ tháng 9, chứ không chờ rét mới bắt đầu. Loại thứ hai, bắp cải. Tại các tỉnh phía Bắc, vụ chính của bắp cải thường gieo hạt từ tháng 8 và đưa cây ra trồng trong tháng 9. Một số lịch giống có thể khác, nên các bác phải xem rõ đó là giống sớm, chính vụ hay muộn. Bắp cải sai thời điểm có thể lên rất nhiều lá, nhưng cuộn bắp chậm hoặc bắp lỏng. Cô bà ưu tiên ươm cây trong khay. Giá thể sạch, thoát nước, khay đặt nơi sáng và được giảm lực mưa. Cây mọc lên phải tỉa để không chen nhau. Khi cây đủ khỏe, thân thấp, lá cân và rễ giữ được bầu, mới chuyển ra luống. Đừng chọn cây cao vống chỉ vì nó lớn hơn. Đó thường là cây thiếu sáng và yếu gốc. Luống bắp cải cần nắng, đất tơi, rãnh thoát và khoảng cách đủ cho tán trưởng thành. Ngay từ khi cây còn nhỏ, đã phải kiểm tra sâu tơ, sâu xanh và bọ nhảy. Một tấm lưới chắn côn trùng được phủ sớm, mép diêm kín, thường có giá trị hơn chờ lá thủng rồi mới đi tìm cách cứu. Ở vùng cao miền Trung, Tây Nguyên hoặc nơi có khí hậu mát, bắp cải có thể được bố trí theo lịch địa phương. Còn miền Nam, vùng thấp nóng, tháng 9 không phải cứ gieo là cây sẽ cuộn bắp. Giống chịu nhiệt, độ cao, nắng và mưa đều quyết định kết quả. Bắp cải ở số 2 vì nó mở đầu vụ rau lạnh rất rõ, nhưng loại số 1 lại không phải rau cuộn bắp, cũng không phải cây lấy củ. Khi ngoài vườn mới chỉ dịu đi một chút, nó vẫn đang nằm trong một khay nhỏ dưới mái. Nếu đợi tới lúc trời lạnh hẳn mới gieo, cây sẽ mất thêm nhiều tuần để lớn. Còn bắt đầu đúng tháng 9, những cây con ấy có thể cho cả một mùa quả đỏ kéo dài. Loại thứ 1, cà chua vụ thu đông. Cà chua được xếp ở số 1 không phải vì dễ nhất, mà vì tháng 9 là thời điểm quyết định cả mùa thu hoạch phía sau.
Một số giống cà chua vụ đông ở miền Bắc có lịch gieo từ đầu tháng 9 sang tháng 10. Hạt nhỏ, cây con phát triển qua nhiều tuần, nên mình cần chuẩn bị sớm trong khay thay vì chờ thời tiết ngoài trời hoàn toàn mát mới bắt đầu. Cô ba dùng giá thể ươm sạch, tơi và thoát nước. Hạt được gieo nông, giữ ẩm vừa, đặt ở nơi có ánh sáng tốt nhưng tránh mưa xối. Khi cây vừa mọc, thiếu sáng sẽ làm thân cao, mảnh và nghiêng về một phía. Vì vậy, khay phải được đưa ra chỗ sáng sớm, xoay hướng đều và giữ khoảng cách để lá không chê nhau. Không vội bón phân đậm cho cây con. Cây cà chua khỏe, cần thân chắc, tát đốt không kéo quá dài và bộ rễ trắng ôm bầu. Trước khi chuyển ra vườn, cho cây làm quen dần với nắng, gió và chênh lệch nhiệt độ. Ngày đầu chỉ đặt ngoài một khoảng nắng, sau đó tăng dần. Đem cây từ chỗ che kín ra nắng tả ngày, rất dễ làm lá cháy và cây đứng lại. Ở miền Bắc, chọn thời điểm trồng ra dựa vào giống, nhiệt độ và tình trạng cây, không chỉ dựa vào ngày gieo. Luống phải cao, có rãnh, vì mưa đầu vụ vẫn có thể làm rễ thiếu không khí. Sau khi cây hồi, dựng cọc sớm để không làm động rễ về sau. Miền Trung và miền Nam cũng có thể ươm cà chua trong tháng 9, nhưng giai đoạn mưa nhiều vì áp lực bệnh rất lớn. Khay cây cần mái che mưa, luống phải thoát nước và giống phải phù hợp địa phương. Nếu vườn thấp năm nào cũng ngập, chờ mưa giảm hoặc trồng trong chậu lớn có kiểm soát sẽ chắc hơn cố đặt cây xuống đất. Điều khiến cà chua xứng đáng ở vị trí cuối cùng là giá trị của việc bắt đầu đúng lúc. Một khay ươm tháng 9 không chiếm bao nhiêu chỗ, nhưng nó giúp mình có cây đủ khỏe để bước vào vụ mát. Khi những cây số chín như cải ngọt đã thu gần xong, cà chua mới bắt đầu leo cọc, ra chùm hoa, rồi nối nhau chín quả. Khu vườn nhờ vậy không chỉ có một lần thu, mà có nhiều nhịp thu hoạch kế tiếp nhau. Nhìn lại 9 loại, các bác đừng mang cả 9 gói hạt ra gieo trong cùng một buổi. Miền Bắc có thể ưu tiên cải ngọt, cải củ, cà rốt và khay ươm bắp cải, cà chua. Miền Trung cần đặt mái che và rãnh thoát nước lên trước danh sách cây. Miền Nam nên ưu tiên đậu đũa, dưa leo cùng giống rau chịu nhiệt. Các loại ưa lạnh chỉ thử khi có điều kiện mát phù hợp. Tháng 9 không thưởng cho người gieo nhiều nhất. Nó thưởng cho người biết loại nào gieo ngay, loại nào bắt đầu trong khay và loại nào nên nằm yên trong gói thêm vài tuần. Các bác đang ở tỉnh nào và muốn trồng loại nào trong 9 loại này? Hãy để lại tên địa phương cùng loại rau. Cô ba sẽ giúp chia thành 3 rổ. Gieo ngay, ươm trước và nên chờ. Hẹn gặp lại các bác ở khu vườn sau.